Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 109, sau khi đại chiến và lấy mạng tên thần tới từ tiên điện, nước mắt rơi, Thạch Hạo đã chính thức ngã xuống. Thế nhưng, khi ánh mắt Thạch Hạo nhắm lại thì từ trong cơ thể anh ấy, một nhánh liễu lại đột nhiên sáng lên. Ở giữa không trung, nhánh liễu đó dần hóa lớn. Sau đó, hư ảnh liễu thần với đôi chân mềm mại lại một lần nữa chậm rãi hiện ra và đến bên Thạch Hạo. Bàn tay khẽ động, ngay lập tức nâng lên điều khiển một nhánh liễu đến bên cơ thể Thạch Hạo đang nằm bất động và bắt đầu chữa trị vết thương. Nương theo đó, ở giữa không trung, những mảnh vỡ trí tôn cốt lúc trước tan vỡ, giờ đây đã dần dần hợp lại trên người của Thạch Hạo. Cứ thế, thời gian qua đi, ở giữa không trung, thần lực lưu lại trong tản niệm của liễu thần không ngừng chữa trị vết thương cho Thạch Hạo. Và rồi cuối cùng, sau đoạn thời gian hôn mê, Thạch Hạo cũng dần tỉnh táo trở lại. Ngay lập tức, hai cánh sau lưng khẽ động, anh ấy liền trở về Thạch Quốc. Nương theo đó, ở tại hoàng cung, trên bầu trời, những tiếng sấm rền vang kèm theo lôi điện đột nhiên xuất hiện. Sau đó, ở giữa không trung, hai kiện thần khí trấn quốc đột nhiên phóng xuống trước mặt tất cả mọi người, làm họ không khỏi kinh ngạc. Chưa hết, sau hai món thần khí xuất hiện, thân thể Thạch Hạo cũng rơi xuống phía dưới. Nhìn bộ dạng tả tơi của Thạch Hạo, mọi người đều sợ hãi. Ngay lập tức, mọi người liền chạy tới và đỡ lấy anh ấy. Bên cạnh đó, mọi người cũng không quên hỏi Thạch Hạo tình hình trận chiến với tên thần kia. Và đáp lại, Thạch Hạo liền nói với họ, tên thần kia đã bị mình lấy mạng. Thế nhưng, sinh mạng của mình cũng không kéo dài được bao lâu nữa. Tới cuối cùng, dặn dò mọi người vài chuyện, Thạch Hạo liền đi tới tế đàn và rời đi. Chỉ trong chớp mắt, Thạch Hạo đã xuất hiện ở một nơi xa. Thế nhưng không biết vì lý do gì, ngay khi xuất hiện, xung quanh anh ấy lại bị bao trùm bởi những ngọn lửa nóng cháy. Còn ở phương xa, ngay khi biết tin về con trai, vợ chồng Thạch Tử Lăng đã liền đi khắp nơi để tìm kiếm Thạch Hạo. Thế nhưng, họ tìm hoài vẫn không thấy. Trở lại với Thạch Hạo, sau khi tới Bất Lão Sơn, anh ấy đã ngay lập tức phi như bay về phía tòa kiến trúc khổng lồ ở nơi này. Sau đó, thân thể rơi xuống phía dưới làm nơi đây rung động kịch liệt, khiến mọi người không khỏi kinh ngạc cùng sợ hãi. Cuối cùng, sau một hồi nói lời quay lại, nhìn đám người phía trước, Thạch Hạo cũng liền nói bọn họ gọi Tần Hạo đến gặp mình, bản thân có chuyện muốn nói. Bởi vậy, sau khi tin được truyền đi, rất nhanh, ở giữa không trung, ánh sáng lóe lên, thân ảnh của Tần Hạo cũng dần xuất hiện. Thấy Tần Hạo, Thạch Hạo cũng liền nói với em trai mình có chuyện muốn nói, bởi vậy hai người đã liền đi tới một khu rừng nhỏ. Ở tại đây, Thạch Hạo nói cho Tần Hạo rất nhiều thứ, tất cả những lời nói lúc này của anh ấy đều là từ sâu trong lòng mình. Cuối cùng, nói xong những lời này, Thạch Hạo quay đầu lại, thân thể vô lực suýt chút nữa đã ngã xuống khiến Tần Hạo lo lắng vô cùng. Tuy vậy, Thạch Hạo lại muốn thời gian cuối đời làm một vài chuyện, bởi thế anh ấy đã liền rời đi mặc cho Tần Hạo khuyên ngăn. Nương theo đó rất nhanh, Thạch Hạo đã xuất hiện ở một nơi vắng vẻ, anh ấy cô độc bước từng bước trên đoạn đường dài. Cuối cùng, thân thể Thạch Hạo dừng lại và ngã xuống tại một khe nứt, ánh mắt anh ấy cứ thế nhìn lên bầu trời xa xăm, mặc cho thời gian trôi đi. Khi ánh mắt Thạch Hạo nhắm lại, cũng là lúc cha mẹ cùng em trai đến bên và đưa anh ấy trở về. Thời gian qua đi, khi màn đêm dần buông xuống, ở bên ngoài gian phòng nhỏ, Tần Hạo cùng cha mình đang nói với nhau về chuyện của Thạch Hạo. Hiện tại, vợ chồng Thạch Tử Lăng muốn lấy khối trí tôn cốt trên người Tần Hạo để giúp Thạch Hạo chữa trị. Và đáp lại, Tần Hạo cũng đồng ý, nếu như khối cốt của anh ấy có thể giúp Thạch Hạo sống lại, anh ấy nguyện làm theo lời cha mẹ. Thế nhưng, cũng trong lúc Tần Hạo cùng cha mình nói chuyện thì ở bên trong gian phòng nhỏ, Thạch Hạo đang nằm bất động thì đột nhiên, ở bên ngoài, một tên tới từ Bất Lão Sơn cầm theo con dao sắc nhọn đột nhiên đi tới định ám sát anh ấy. Thế nhưng, ngay khi lưỡi dao vừa vung lên thì hai mắt Thạch Hạo đột nhiên mở ra, anh ấy liền dùng thần thức của mình khiến tên kia bất động. Sau đó, kim quang từ trên người Thạch Hạo lóe lên, ngay lập tức nó liền xuyên thủng người tên kia và đoạt mạng của hắn. Ở bên ngoài thấy động tĩnh, ngay lập tức tất cả mọi người liền chạy tới bên người Thạch Hạo, mọi người không tin được Bất Lão Sơn lại làm chuyện này. Còn Thạch Hạo, sau khi dùng một đòn đó lấy mạng tên kia, vết thương sâu trong cơ thể anh ấy đã ngày một nặng hơn. Nương theo đó, khối trí tôn cốt chất ngược vẫn chưa lành lại, bây giờ cũng dần rạn nứt, sinh mạng của Thạch Hạo cũng yếu dần. Chứng kiến chuyện này, vợ chồng Thạch Tử Lăng đau xót, tất cả mọi người đều vô cùng tức giận với đám người kia. Đến đây thì hết tập 110 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.